Hôm nay Vân Sơn sẽ đến cái nơi mà các bạn rất thích luôn. Thể theo lời yêu cầu của tất cả các bạn đã xem cái clip mà Vân Sơn ghé đến Houston hồi năm ngoái đó. Vân Sơn có làm cái clip về nhà hàng Kim Sơn, về Mamala Kitchen và đặc biệt là về hai anh em Tấn và Trí. Các bạn rất là thích nhà hàng Kim Sơn, rất là thích Mamala Kitchen và đặc biệt là ái mộ hai anh em Tấn và Trí. Hôm nay thể theo lời yêu cầu của các bạn, Vân Sơn đến với Houston. Mời các bạn cùng nhau chúng ta ghé thăm lại Mamala Kitchen và thăm lại hai anh em Tấn và Trí, xem hôm nay họ có những sản phẩm gì mới. Ok, chúng ta cùng vào khám phá và thăm viếng Mamala Kitchen. Các bạn, hiện nay thì Vân Sơn đang ở trong cái nhà máy Mamala cùng với lại Trí và Tấn đang cho Vân Sơn đi cái tour một lần nữa, bởi vì hôm nay có rất là nhiều sản phẩm mới. Nhưng mà đi ngang cái văn phòng này đó thì Vân Sơn nhớ lại là trong cái video kỳ trước đó có rất là nhiều bạn hỏi cái USDA office, những cái người mà làm nhân viên cho USDA là nhiệm vụ họ làm cái gì trong nhà máy này và ai trả lương cho họ. Nên hôm nay Vân Sơn hỏi Tấn với Trí một lần nữa là những cái người nhân viên này nè, cái nhiệm vụ của họ có phải là kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm? Dạ đúng vậy. Đúng không? Đúng vậy. Mà những cái người nhân viên này là những người nhân viên của mình mướn vào để làm cho mình hay sao? Không, thí dụ anh trước khi lập một nhà máy mà về có thịt thà ở trong á, thì là anh phải apply lên chính phủ Washington để cho họ cấp giấy cho mình. Thì cái quá trình mà để mà xin giấy phép đó khoảng một gần năm. Thì khi mà họ approve cho mình đó thì là tự động họ sẽ cho người tới để kiểm tra về vấn đề vệ sinh thực phẩm của mình hàng ngày mà không có tốn tiền. Có nghĩa ngoại là trừ là mình đi quá giờ, thí dụ họ làm từ 6 giờ sáng cho tới 2 giờ trưa mà mình đi hơn 2 giờ, 3 giờ, 4 giờ, 5 giờ thì mình phải trả overtime mỗi tiếng. Có nghĩa là mình apply như vậy đó thì họ sẽ gửi nhân viên về đây cho mình, họ làm cho mình, và mình phải trả lương cho họ. Vâng. Đúng không? Mình không có trả lương cho họ. Mình không trả lương. Chính phủ trả lương. Chính phủ trả lương. Chính phủ trả lương cho những người officer của USDA. Wow. Có nghĩa là mình apply xong rồi họ gửi người về đây để họ kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm. Đúng vậy. Kiểm tra cho mình. Free. Đại khái là cho người tiêu dùng. Để thực ra là kiểm tra cái này kiểm tra cho người tiêu dùng chứ không phải là kiểm tra mình. Đó, thành ra cái này là free. Mình không có trả tiền gì hết. Những cái đồ hàng hóa mà ở đây mà ra đó là rất là an toàn cho những người tiêu dùng. Các bạn thấy không? Thành ra vấn đề mà an toàn vệ sinh thực phẩm ở Mỹ đó không phải là đơn giản như mình nghĩ là thường mình checklist là ví dụ như là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cái checklist này xong là coi như là vệ sinh thực phẩm của mình xong, là sạch, là ngon, là thế này thế kia. Là cái này là không phải nhà máy mình check nha, mà cái này là ở một cái bên thứ ba họ đến họ check. Và cái bên thứ ba này là ai? Là những người nhân viên của chính phủ, họ được mang tên là USDA. Họ đến đây, chính phủ gửi đến đây
làm free, làm không có tính tiền gì hết với nhà máy này. Bởi vì sao? Bởi vì nếu mình trả tiền cho những người này đó thì mình có quyền mình ra lệnh cho họ: ê, bữa nay là mày không có được báo cáo, tao là bị dơ hay là bị fail cái này kia, đúng không? Thành ra cái mai của họ đó, họ không phải bị control bởi mình, mà họ làm cái nhiệm vụ này là do chính phủ giao cho họ kiểm tra cái này. Vâng. Thấy không? Nó quá hay thì luôn. Giống như là họ làm từ thứ Hai cho tới thứ Sáu, sau từ 6 giờ tới 2 giờ, nếu mà mình thêm giờ thì mình trả tiền. Nếu mình làm hàng hóa mình làm không kịp, nếu mình cần thứ Bảy Chủ nhật thì họ sẵn sàng họ làm với mình. Họ tới để kiểm tra cho mình, nhưng phải trả overtime. Có khi nào mình rủ, ví dụ sau buổi làm cái mình rủ họ đi ăn đi nhậu, cái mình nói với họ là mày dễ dàng cho tao chút xíu hay là gì được không? Không có. Tại cái này đó là mỗi 3 tháng là họ đổi người. Wow. Mỗi 3 tháng là họ đổi người. Mấy năm đó mình mới gặp lại một người inspector của mình. Một người này, thí dụ họ đi vô đây làm thì là khoảng vài 3 năm sau mình mới gặp họ lại được. Cứ mỗi 3 tháng là có người mới, 3 tháng có người mới. Các bạn thấy không? Nghĩa là mình nghĩ ra được là cái chuyện là nếu mà họ ở lâu ở đây đó là mình rủ họ đi ăn uống nhậu nhẹt thì có thể mình làm quen với họ được. Mình trở thành bạn bè thân thiết với họ được thì họ sẽ dễ dãi cho mình, đúng không? Thành ra chính phủ họ luân phiên, có nghĩa là họ không có để người này ở đây lâu, đúng không? Họ để ở đây lâu nhiều khi bị mua chuột sao, phải không? Nhưng mà ngoài này ra họ hàng ngày ở đây, nhưng mà thí dụ trong vòng tháng 2 tháng upper management là những người ở Washington hoặc là ở Dallas xuống đi chung với họ, ở với họ một ngày nữa để kiểm tra, chứ không phải là mình họ ở đây không. Có những người khác nữa, những người boss của họ tới đây để kiểm tra. Coi như là không mua chuột được ha, không mua chuột được những người này, đúng không? Dù mình có thân thiết, dù mình có mua, mình có dắt đi nhậu hay là mình có đưa những cái này kia đồ tới, quà cáp đồ tới, mình vẫn không mua chuộc được họ. Tại vì mình làm không đúng là họ cho ENA, có nghĩa là giống như ticket vậy đó, là mình bị phạt. Hay quá. Nhưng mà mình có trong lúc họ làm việc là nghe nói là mình không có được gõ cửa, mình vô phòng họ để làm gì hết. Để họ cần cái gì họ ra họ nói chuyện với mình. Chứ mình không được vô nói với họ gì. Tại vì mỗi khi mình trang bị cho họ cái phòng trọng là có điện thoại, có đầy đủ ở trong hết, thì họ cần, khi họ xét ở ngoài xong, họ đi ra họ coi giấy tờ xong rồi họ thấy thiếu cái gì, họ cần question gì là họ đi thẳng vô văn phòng. Tại bên văn phòng mình có 3 người QA để làm việc ở trong, thì họ sẽ hỏi những người ở trong, chứ mình không có ra đây hỏi họ. Thế thôi mình đi để đây là mình ồn quá, mình làm ồn đi quá. Đi em dẫn anh đi. Anh dẫn anh đi cái quy trình mà. Là mình thấy là cold room, bên đây là kitchen. Kitchen là hot room, tụi em kêu là hot room với cold room là bên đây nấu nướng. Bên đây chuẩn bị, bên này prep. Prep không phải nấu chạy máy, tại vì cái gì mà mình làm mà đồ sống là phải nằm trong phòng lạnh. Khi anh làm đồ chín thì nằm trong này, không cần phòng lạnh. Ok. Room temperature ok. Hiểu. Mà nếu anh đang cuốn chả giò hay bất cứ làm gì mà còn sống, anh phải nằm trong phòng lạnh. Nước súp hủ tiếu hoặc là phở gà là để cho ra chợ. Còn anh thấy rồi sau khi mà vô đây để cho nước đá nó lạnh xuống nhiệt độ cho lẹ thì mình mới đem vô cooler được. Nó phải, cái quy định của họ là trong vòng bao nhiêu tiếng, từ 160 độ phải xuống bao nhiêu độ thì mới được, mới là đúng tiêu chuẩn. Chứ không thôi là mình coi như cái độ nóng này đó là mình tiệt trùng hết. Tất cả xong xuôi mình phải đưa qua lạnh này cho giảm nhiệt độ. Để giảm nhiệt độ mình mới đưa vô đông lạnh. Một cái này mình pha lên nửa cái lọc nước nữa là mình có thể dùng được 4-5 tô phở gà ngon như mẹ nấu ở nhà luôn. Đây là gừng. Gừng này là để nấu phở, phải không? Phở mà không có gừng, không có hành, không có hồi, không có quế là bao nhiêu xong. 4 món là chính, đúng không? Thử nấu giống như là nấu ở nhà.
Ở nhà mình ta sẽ nấu sao là mình đi nấu giống vậy, không có xài powder, không có xài cái gì mà để quá chất gì bỏ vô hết, nấu giống như là ở nhà nấu. Nhiều khi cái phở tôm hay là phở gói đó thì họ dùng cái powder để họ bỏ vô để ra cái mùi hương thôi. Còn cái này mình nấu Giống như nhà nấu thôi, như nhà hàng mình nấu. Đúng rồi. Để chuẩn bị giống như là mình làm chả giò hay là cái gì mình là rau cải là cắt ở đây hết, có nhiều vegetable room để như cắt celery, là cà rốt để cho chả giò là bên đây. Ok. Khoai môn, làm khoai môn để cho chả giò của mình là có khoai môn á. Cà rốt, tất cả mọi thứ của mình. Ok. Mình cũng mang ý nghĩa là mình tiểu công nghệ chứ không phải là mình công nghệ quá cái vấn đề. Đối với người ta công nghệ quá nhiều khi chưa chắc là ngon, nhưng mà còn cuốn bằng tay rồi. Các bạn, đây là cái line ra chả giò, mà chả giò này là một trong những loại chả giò của hãng của mình thôi, đúng không? Mình có chả giò tôm thịt, chả giò gà, chả giò gà, chả giò thịt heo và chả giò rau củ quả. 4 loại chả giò tất cả. Ở đây đó thì mình thấy là đứng ở đây một cái line như vậy là khoảng chừng 20 nhân viên ở đây, ít nhất là 20 nhân viên ở đây, đúng không? Họ cuốn từng cái vậy nè. Anh nhớ là mình có máy cuốn chả giò đúng không? Tại sao mình không làm máy cuốn chả giò mà mình phải đứng cuốn vậy? Cái chả giò Việt Nam này nó hơi delicate hơn, nó cần cái loại da này, cái cuốn kia nó không được chuẩn lắm. Vâng, thành ra phải xài bắn tự động. Tức là cái phân nửa máy mà phân nửa máy, nửa người cuốn nó làm cái cuốn nó chặt hơn, nó tương tất hơn, nó đẹp hơn cái máy. Thành ra hiện giờ tụi em đang ở trong cái thời gian này. Vâng. Có nghĩa là mình không phải là mình không có dùng máy được. Mình dùng máy được, nhưng mà dùng máy nó sẽ không ngon bằng, nó không được chuẩn, không được chuẩn cái cuốn nó chưa được chuẩn. Có nghĩa là phải ý của em có phải là phải có cái hơi người vô trong đó đúng không? Thì nó mới ngon hơn, nó mới chuẩn hơn. Cái cuốn nó chặt hơn, nó đều hơn, nó đẹp hơn. Chứ nhiều khi cuốn bằng máy đó mình gấp lên mình cuốn thì nhiều khi cái cuốn nó không được chặt, đúng không? Cái da nó bị lỏng rồi chiên nhiều khi nó ăn không có ngon. Nên nó phải chặt tay nó mới ngon. Thành ra các bạn biết không, khi mà nhìn thấy những cái line như thế này đó thì mình mới thấy được là như thế này nè. Khi mình làm máy đó thì cái giá thành nó rẻ hơn, giá thành mình ít mướn nhân viên hơn, giá thành rẻ hơn, nó ra nhanh hơn, tất cả mọi thứ nhanh hơn, nhưng mà cái chất lượng của nó không phải chất lượng của nó mà cái phẩm của nó không ngon bằng cuốn bằng tay. Thành ra mình phải ngưng máy lại để làm sao cho máy nó tốt bằng người thì mình dùng máy. Còn nếu như mà bây giờ nó chưa tốt phải dùng người. Máy nó còn bị chút xíu phức tạp chút xíu, thành ra phải giải quyết nó trong một thời gian đó. Nè, người ta cuốn nó mà nó đều như máy luôn, và đặc biệt là nó chặt và nó ngon hơn máy là bởi vì nó có cái hơi người trong này. Đó, nó phâm ra từng cục thịt như là xúc xích vậy đó ha, rồi đem mới cuốn vô. Cái cân lượng đó đâu ra đó hết. Thường á thì người ta lấy cái muỗng người ta dít để người ta canh muỗng cuốn, nhưng mà nếu làm vậy thì nó không đều. Xong ở đây là nó trộn đều, nó phâm ra từng cái một. Ok. Cảm ơn. Dạ, cảm ơn. Dạ, biết ai đây không? Biết ai đây không? Mấy cô mấy chị ở Việt Nam ở đây rồi. Giỏi quá. Dạ. Một ngày vậy chị cuốn được bao nhiêu cuốn? Cái đấy 1.000 đó, thùng đó hơn. Một ngày cuốn hơn 1.000 cuốn hả? Một thùng đó là 1.000 cả một thùng. Dạ. Mỗi một người đó là hơn 1.000 cuốn. Wow. Như vậy là nhanh hay chậm? Rồi em đứng em nói chuyện gì có bị ảnh hưởng gì không? Vừa nói vừa làm được không? Nhưng mà cho em hỏi là lý do tại sao cuốn đều tay dữ vậy? Nó có cỡ rồi. Ở nhà có cầm cái gì mà vừa cái tay giống vậy không?
Cái đấy hỏi sau. Dạ, chắc nó dài hơn. Ở nhà dài hơn hả? Thương quá. Hai bác và mấy bác này là làm với tụi em cũng rất là lâu ở đây. Yeah. Dạ. Ở nhà bác gặp cái gì mà dài hơn. Có rất là nhiều người Việt Nam là trong này các bạn. Có rất nhiều Việt Nam ở đây, Việt Nam nè, ở đây Việt Nam nè, ở đây người Việt Nam nè. Có 3 người Việt Nam này, ok. Dạ. Tốt quá. 3 người Việt Nam mình đứng gần nhau vậy là cố ý phải không? Để mình có gì mình nói chuyện cho dễ đúng không? Dạ. Cái đó của chủ Minh Sơn. Ok rồi, cảm ơn nha, cảm ơn. Ok, giỏi quá, giỏi quá. Ok. Đông lạnh mà chạy qua đây nếu mà rờ là phỏng luôn phải không? Yeah, it's cold. It's really cold. Wow. Nhưng mà bây giờ là chưa. Bây giờ là chưa. Tụi em chờ thêm một cái dàn máy chiên nữa. Dàn máy chiên á, để chiên gà mà gà á, thì khoảng chiên khoảng 20.000 pound cho một ngày. Thành ra đây là những cái miếng nhỏ nhỏ, thí dụ cuốn chả giò, một miếng gà để chạy ngang thôi. Chạy ngang là chạy từ đầu đó lên rồi là đông. Đây là cái máy cấp đông ha. Nếu như mà một cái thực phẩm gì đó để vô đầu bên kia, chạy qua tới bên này là đông đá. Người ta cũng vậy, nếu mình nằm từ đầu bên kia, mình nằm chạy qua đây đông đá. Cứng ngắc luôn, cứng toàn thân. khoai môn là muốn làm một ngày mà để cho cà ri giống vậy đó là mình phải chuẩn bị trước một ngày trước, phải ướp đầy đủ là hết, rồi cắt ướp đầy đủ hết, rồi mới tắp cooler đó, mới đem qua ngày hôm sau mới đem vô để bỏ vô máy. Chứ tại vì nếu mình làm trong ngày là không cách gì kịp hết, tại vì mình làm một ngày ra là 7-8 ngàn tô. Đúng không? Đây là bắt đầu like từ đây. Ở đây đó là cái tô nó rớt xuống, anh thấy không? Cái tô rớt xuống. Tô này rớt xuống. Rồi đó mới là cái mỗi người đổ cái cà ri với khoai môn vô. Một người cà ri, người khoai môn. Không? Mà nó phải cho đều. Mình bên kia có người cân. Phải cân cho nó đúng tiêu chuẩn là bao nhiêu quay. Cái số lượng của nó, chứ không phải muốn bỏ nhiều bỏ. Các bạn, hiện tại đó thì chúng ta đang ở cận cảnh của những cái tô cà ri rất là ngon, thơm vô cùng ha. Ước gì đó giờ phút này mình lấy được con tô ở đây để mình ăn thì nó ngon biết nhiêu. Nhưng mà chuyện này là không được, đúng không? Không thể. Nhưng mà chúng ta nhìn thấy đó, ở đây nè các bạn bên kia kìa, một người bỏ gà vào, một người bỏ khoai môn vào, và những cái này nó được cân lượng đàng hoàng. Cái là một cái tô như vậy đó là khoảng chừng 450 gram cho tới nửa kg, đúng không? Và tất cả những cân lượng này là phải chính xác 100%. Mình không được ăn gian đó. Chỉ được hơn thôi chứ không được hơn thôi, không được ít hơn. Ngoài USDA đây họ đi ngang, họ cầm cái tô lên, họ bỏ vô cân, coi có đúng không. Wow, coi như là random check luôn. Random check luôn. Mình không dám làm là tại vì mình làm cắt cái là nguyên cái ba lát mình phải mở đi dục hết. Nguyên một cái ba lát là phải mở đi dục hết luôn. Không được làm lại. Tốn rồi tiền còn hơn nữa. Không có đáng để làm cái chuyện đó. Cho anh hỏi nè, là đây là cái nước curry đúng không? Dạ. Cũng tất cả mọi thứ là cân lượng hết, y chang gì hết luôn. Sau khi nước curry xuống, bên này thấy có nước gì đỏ đỏ xịt vô nè. Nước không đều, nước gia vị đổ trong. Thật ra tất cả mọi thứ như vậy là mình phải làm riêng ra. Tại sao mình không để chung đó rồi mình đánh lên rồi mình xịt xuống? Nếu anh để chung á thì cái này nó nổi lên thì nó đâu có đều. Tại nó xuống cái dầu nó đâu có xuống được. Dầu nó nổi lên. Nổi lên. Có điều.
nước curry nó xuống, xong xuôi qua đây là cái màu điều cái màu nó xuống, gia vị xuống. Nhưng mà nó phải đều, mỗi lần bấm vậy là nó xuống nó chính xác hơn, chứ mình không múc tay được. Tới đây nè là mình thấy cái tô curry nó ngon rồi đúng không? Nó có gà nè, nó có khoai môn nè, nó có nước curry nè, và nó có những cái màu và nó có hương liệu nó đầy đủ đây ha. Nhìn thấy rất là ngon. Nhưng mà ở đây là mình có ăn được chưa? Được, mấy quả mà có quay là ăn được rồi. Ăn được rồi. Tất cả đã là fully cooked, là hoàn toàn chín hết rồi. Chín hết rồi. Nếu anh thích ăn lạnh, anh vẫn ăn được. Mà curry ăn lạnh được không? Cho anh hỏi thăm nè, cái dàn máy này nè, mình đầu tư tốn khoảng bao nhiêu tiền cho dàn máy này? Trên nửa triệu. Nhiêu? Trên nửa triệu. Trên nửa triệu dàn máy này thôi hả? Nó không phải là order cái có mất cái dàn máy này thì là cũng là 2-3 năm đó. Đồ này custom mà là mình phải lên đó thử rồi có được hay không, phải mang cái tô của mình đem lên cho nó thử, đặng nó mới làm cái khuôn nó xuống cho đúng. Mình thử nó mất mấy năm trời chứ không phải là order giống như mình phải nghĩ ra là thịt khoai môn bỏ riêng, rồi nước curry bỏ riêng, rồi cái nước màu này mình bỏ riêng hết, tất cả mình phải nghĩ ra mình đặt nó theo ý của mình, chứ không phải là cái máy nó làm ra để cho mình làm, phải không? Mà mình phải nghĩ ra, mình suy nghĩ ra mình mới đi đặt. Nó giống như là mình đặt cái máy in tiền vậy, phải không? Mình mới chạy 1.900 thôi. Mới 1/3. Mới 1/3 đường đây, 1/3 đường đây. 1.928 tô nè. Mỗi một cái máy, mỗi một cái tô chạy ra nó nhảy một số nè. 1.930 nè, nó cao đó, nó cao đó. Thấy không? Nhảy nè. 1931 nè, 32 nè, thấy không? Là ra 2 tô ở đây. Là 2 tô ở đây. Nè các bạn coi nè. Qua đây là siêu nè, ha. Nó siêu hết nè. Và nhìn thấy hấp dẫn ghê chưa? Ở ngoài chợ bán chỉ có 7-8 đồng một tô vậy thôi, đúng không? Trời đất ơi. Hiện giờ tại local Houston thì chợ Hồng Kông là khoảng 6 đồng 95. Mà đi xa lên tới cỡ Seattle khoảng 7 đồng 95. 7 đồng 95 một cái tô cà ri như thế này các bạn. Nè, quá ngon chưa? Tự động hết. Tự động hết. Và hộp nó tự động nó chạy qua đây, đóng hộp lại. Khi mà đóng hộp xong xuôi đó thì không phải là ra thị trường liền, mà nó còn phải chạy qua cái máy kiểm tra này nữa. Đây là cái máy kiểm tra metal detector đúng không? Đúng vậy. Đây là cái máy kiểm tra mà coi có kim loại không đó các bạn. Bất cứ có kim loại gì thì nó sẽ nguy hiểm, đúng không? Thành ra nó sẽ kiểm tra cái nào mà có kim loại là đèn nó đỏ nó báo ngừng, thảy nó ra liền. Thấy đã chưa? Thấy đã chưa? Giống máy in tiền không? hai ông chủ nào đó, mọi người cầm hộp ơi, tôi cầm hộp tôi coi. Thấy đã chưa? Ha. Các bạn có thấy đã chưa? Ha. Hiện đại dễ sợ không? Một cái tô curry của Việt Nam chúng ta từ ở Vĩnh Long nha. Cái này là cái bằng nguồn gốc từ Vĩnh Long đúng không? Đúng vậy. Mà nó chạy qua tới bên Mỹ, nó chạy vô nhà hàng Kim Sơn, xong xuôi nó chạy ra Mamala Kitchen, nó ra tới như thế này. Cái này là cái gì? Cái này là những cái sản phẩm rất là thân thương của Việt Nam mình đúng không? Cái này là rất là hương vị quê nhà đúng không? Cái này là các bạn đang làm vẻ vang dân Việt. Mình mang cái sản phẩm của Việt Nam mình tới nước Mỹ, từ một cái tô curry mà mình làm ra tới như vậy. Khi mà Tấn nhìn cái sản phẩm như vậy á thì
Cái cảm giác như thế nào? Rất là hãnh diện là dân Việt. Hãnh diện không? Mình là dân Việt mà mình là dân Vĩnh Long nữa, đúng không? Chúng ta vô cùng hãnh diện, phải không các bạn? Mình là người Việt Nam, ok? Mà qua đến Mỹ không bao nhiêu năm, vài chục năm thôi, chúng ta đã đặt một cái bước chân vào trong cái thị trường ẩm thực của người Mỹ, người bản địa. Và chúng ta mang những cái sản phẩm rất là thuần túy quê hương của chúng ta để chúng ta giới thiệu cái sản phẩm này đến với người bản địa, đúng không? Nói các bạn nghe nha, hồi nãy giờ á, thực sự Vân Sơn đi một cái tour này á, nó đáng đồng tiền vô cùng. Các bạn nhìn thấy cái sản phẩm ra như thế này đó, tốn bao nhiêu công sức, đúng không? Ngày hôm qua đó là đã bao nhiêu người ta chuẩn bị bao nhiêu thứ, nấu nướng tất cả mọi thứ, ướp từ nóng đem xuống lạnh, từ lạnh đem qua đây, ngày hôm nay mới đem qua đây vào trong tô như thế này. Chúng ta không cần phải ở nhà nấu các bạn. Bao nhiêu công sức đây chuẩn bị cho một cái hộp như thế này. Chúng ta chỉ cần ra ngoài chợ lấy cái hộp này chỉ có 7,95 đồng một hộp. Một tô cà ri như thế này chỉ có 7,95 đồng. Tại sao phải nấu ở nhà làm cái gì cho nó cực, đúng không? Rất là tiện lợi. Chúng ta có thể ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều, ăn tối, hoặc nhiều khi ban đêm giật mình dậy đói bụng, mở tủ lạnh vẫn có cà ri ăn như thường. Chỉ có microwave khoảng 7-8 phút là có rồi. Bấm microwave 7-8 phút. Mì, bún, bánh mì, cơm trắng, trời ơi cái gì mà không ngon với nó, đúng không? Đi ra chợ mua gà, mua khoai môn, mua gia vị, mua mọi thứ về nhà chuẩn bị cả tiếng đồng hồ, xong nấu nồi cà ri này phải 2-3 tiếng nó mới ra được như vậy. Đúng rồi. Bây giờ chúng ta đâu cần nấu nữa. Không cần nấu nữa, đã có Mamala, đã có Mamala nấu với chúng ta, đúng không? It's my mom. Các bạn nhìn thấy phong cảnh này có quen không? Quen phải không? Cách đây 1 năm thôi, Vân Sơn đang ngồi ở đây nè, với những cái món ăn thật là ngon luôn ha. Với lại hai cái người mà đại diện cho tập đoàn Mamala ngồi giới thiệu với Vân Sơn những sản phẩm thật là tuyệt vời. Lúc đó thì chúng ta còn nhớ những cái ví dụ như là chả giò nè, ha, bún bò Huế nè, phở gà nè, phở bò nè, là những cái thật đặc biệt, đúng không? Hôm nay còn dữ dội hơn nữa. Hôm nay là thể theo lời yêu cầu của tất cả các bạn. Nếu mà Vân Sơn có đến Houston nha, thì nhớ ghé Kim Sơn và ghé Mamala để thăm lại cái cơ sở mà đã từng sản xuất ra những cái sản phẩm, những cái thực phẩm rất là ngon cho chúng ta. Trong khoảng thời gian vừa qua chúng ta đã thưởng thức những cái như là chả giò, như là phở gà, như là phở bò, như là bún bò Huế, như là một số những sản phẩm mà Mamala đã gửi đến tất cả những cái chợ mà quanh vùng chúng ta ở, không? Chúng ta đã thưởng thức những cái sản phẩm rất là ngon rồi. Đặc biệt đợt này trở lại theo lời yêu cầu của quý khán giả để thăm lại cái Mamala, và đặc biệt là thăm hai cái người chủ nhân của Mamala, vừa đẹp trai vừa tài giỏi. Đó là Trí và Tánh. Vừa rồi Vân Sơn ra cái clip mà các bạn đã xem qua đó, dĩa xôi gà làm nên triệu phú đó. Thật sự các bạn vào, các bạn có những cái comment mà Vân Sơn vẫn nhớ hoài luôn. Và các bạn nói đây là những người làm vẻ vang dân Việt, là những người Việt Nam làm vẻ vang cho dân tộc Việt Nam, không phải là chỉ ở hải ngoại không, mà kể cả những người Việt Nam trong nước cũng rất là hãnh diện, rất là proudly khi mà có những người Việt Nam như thế này. Không biết Tấn với Trí có đọc những comment đó không? Dạ chưa có đọc, nhưng mà thì mình cũng cố gắng hết sức mình làm được, tại mình trong cái nghề đồ ăn, nghề nhà hàng là trong máu mình rồi. Nên lúc nào trong đầu cũng phải nghĩ những sản phẩm gì mới mà nó để phục vụ cho khách hàng. Đúng. Hồi nãy đó thì Trí đó có nói một cái câu như thế này:
khi mà em làm một cái sản phẩm gì đó thì em mê lắm. Thí dụ như em sắp làm một cái sản phẩm về cái curry gà chẳng hạn, thì lúc nào em cũng nghĩ cái tô curry gà, hoặc lúc nào cũng đem cái tô curry gà theo. Kể cả leo lên giường ngủ em cũng mang cái tô curry gà lên, em ôm cái tô curry gà em ngủ chứ không ôm con vợ của em. Các bạn biết không, giống như Vân Sơn vậy. Vân Sơn mê cái gì? Vân Sơn mê những cái vở kịch hài. Thì có những lúc Vân Sơn ôm cái máy computer, Vân Sơn viết kịch hài, Vân Sơn ngủ với cái máy, ôm cái máy không ôm con vợ. Hay là những lúc mà Vân Sơn mê những cái máy quay phim đó, Vân Sơn ôm cái máy quay phim, Vân Sơn dập nó, mò nó, tất cả mọi thứ, và Vân Sơn không đụng tới con vợ cả một đêm. Nó giận thì thay kệ nó. Thì Trí với Tấn thì cũng vậy. Khi mà chúng ta đã có những cái gì đam mê đó, mà chúng ta thực hiện được những cái đam mê của mình đó, mà những cái đam mê của mình nó mang lại cái lợi ích cho cộng đồng, thì nó sướng biết là bao nhiêu. Dạ. Đúng không? Thì giống như nãy em nói đó, là nhiều khi ngủ á, mà mơ á, là ra được hai cái này đó thì là một cái niềm vui, một cái hãnh diện, mà đó là một cái ước mơ mà hồi đó về em mong muốn có một sản phẩm. Nhưng tại sao cái gì cũng bông bô mà của ngoại quốc không à, Việt Nam mình chưa có được cái giống vậy. Thành thử ra khi mà nó ra được cái giống vậy, những cái tô giống vậy là lần đầu tiên trên nước Mỹ đó có được giống vậy, thì em rất là hạnh diện, và là coi như cái ước mơ em nó đã giống như là thành công mà. Dream come true đúng không? Yeah, the dream come true. Nhưng mà với mồ hôi nước mắt chứ không phải là tự động nó tới. Là nhiều mồ hôi nước mắt lắm anh, nhưng mà rất là hạnh diện và vui vẻ. Hồi nãy giờ là nói về cái sản phẩm mà chúng ta vừa mới đi xem qua đó các bạn. Chúng ta vừa mới ở dưới nhà máy chúng ta đi xem qua là để có được một cái chicken curry, hay là Trí hay gọi là curry bowl đó, có nghĩa là cái tô cà ri đó là phải như thế nào. Chúng ta nhìn thấy là máy chỉ chạy từ đầu này qua đầu kia thì ra một cái chicken curry như thế này. Nó dễ dàng quá phải không? Đó, nhưng mà Trí vừa mới nói đó, đây là không phải là nó chạy cái ào qua đâu, mà ở đây là mồ hôi và nước mắt, thời gian, tiền bạc, tâm trí, đúng rồi, tất cả mọi thứ bỏ vô đây hết, bỏ vợ qua bên luôn. Tối ngủ là mơ, có đó thật đó. Tối ngủ là mơ, tại vì mình mơ là gì, rồi phải plan coi như thế nào, nó nghĩ nó ra như thế nào, để mình phải sửa đổi như thế nào nữa, đúng không? Mình thử ra rất là coi như hết tâm tư mình vô đó, hết tâm tư, tình cảm, nguyện vọng như đây luôn phải không? Đúng vậy. Nhà cửa tiền bạc là vô hết luôn, vô hết đó như đó. Mấy cái nhà vô đây mới thành được vậy nè quý vị. Không phải là đơn giản đâu. Cũng như nãy các bạn thấy đó, cái dàn máy mà để ra thì không là nửa triệu đô la để làm một cái dàn máy để mà cho ra cái như thế này thôi. Nhưng mà xứng đáng, rất là xứng đáng luôn. Các bạn có nhớ cái cuốn video trước đây đó, thì khi mà Vân Sơn ghé đây đó thì Trí cầm cái tô curry bowl trong tay, nói là đây là cái sản phẩm tương lai của em, đây là cái gì mà niềm mới của em làm cho ra cái tô này. Các bạn nhớ không? Đó, các bạn xem lại cái clip này là các bạn nhớ liền đúng không? Thì ngày hôm nay 1 năm thôi Vân Sơn trở lại đây, thì cái niềm mơ ước của Trí với Tấn nó đã trở thành sự thật ha. Nó giống như vậy nè, anh biết cái cảm giác của Trí với Tấn bây giờ nó đã lắm. Nó giống như là anh ngồi viết một kịch bản, anh ôm ấp cái kịch bản nó cả năm trời, nhiều khi cả 5 trời mình ôm ấp nó, mình viết kịch bản xong xuôi, đến ngày nó thực hiện được, quay video ra sân khấu được, trình diễn khán giả được, khán giả người ta ôm, người ta vỗ tay, người ta nói ôi trời nó đã gì đâu. Thì cái anh biết cái tâm tư tình cảm của Trí Tấn hiện tại giờ y chang như thật. Lúc nào mình nghĩ là cái tô mình sẽ thế này thế kia thế nọ, nhưng mà bây giờ nè, sự thật cầm trên tay như nè nó mới đã, đúng không? Cầm thử coi, nó đã không? Nhưng mà nó đã hơn cái chỗ là gì không? Mặc dù sản phẩm này mới ra có gần 1 tháng thôi, chưa đầy 1 tháng nữa, mà được những cái comment rất là tích cực và là ai cũng khen. Thứ nhất là ngon, và nó giống như là một cái mà sản phẩm mà thuần tí. Người ta chỉ nghĩ là chắc đồ trong bô là nó giống như là đồ frozen không có ngon lành, nhưng mà thật sự khi ăn xong rồi người ta mới nghĩ nó là giống như quality, nó giống như là nhà hàng, giống như là mẹ nấu giống như mẹ nấu. Nên thử ra là cái đó là một cái niềm vui hơn nữa, là khi đã thành công mà được cái có những cái comment tích cực giống vậy rất là vui. Đúng. Nó đã, nó sướng lắm phải không? Sướng lắm, sướng vô cùng luôn.
Và đặc biệt cái điều đó là giống như là Trí mới nói đó, là chỉ mới có 3 tuần thôi nhưng mà được cái sự hưởng ứng của tất cả các khách hàng ở khắp mọi nơi trong nước Mỹ chưa? Hiện tại cái mình khắp mọi nơi chưa? Bây giờ thì Houston, Texas là đã đi rồi. Lên tới Kansas có rồi, Portland, Oregon có rồi, Seattle có rồi, Chicago có rồi, Philadelphia có rồi, Midwest có rồi. Giờ chỉ còn thằng West Coast. Có thằng California của tôi đâu. chưa thấy hả? Có nghĩa là chưa về tới đó phải không? Chưa về tới đó. Các bạn nhớ nha, hiện nay đó thì Sơn nghĩ là cái sản phẩm mà Mamala, những sản phẩm của Mamala đối với các bạn đó nó không còn xa lạ nữa, đúng không? Tại vì Mamala đây nè, đây là cái thương hiệu Mamala ha. Mama là mẹ của Trí với Tấn và gia đình họ La, cho nên lấy là Mamala. Cái là made in USA, 100% là làm tại Mỹ nha quý vị, chứ không có distributor, không có distributor buy ha. Đây là made in USA và làm tại nhà máy Mamala luôn. Hiện tại Vân Sơn đang trong nhà máy Mamala với Trí và Tấn. Vừa rồi chúng ta đi xem cái line mà chạy ra cái Karibo của Trí với Tấn đó. Nói thiệt chứ quý vị ha, chỉ chạy ngang vậy thôi, nhìn thấy thôi. Trong đó không được ăn, không được thử, trong nhà máy mình không được ăn, không được thử. Nhưng mà nghe cái mùi ha, nhìn thấy ha, là nó thèm cho tới bây giờ. Cái mùi nó thơm, cái màu nó đẹp. Để làm được cái mùi nó thơm thì cái màu nó đẹp như vậy chắc không phải là dễ lắm phải không? Đâu, cũng phải khó khăn lắm anh. Tại vì mà anh giống như anh nấu ở nhà mà anh phải nêm tới nêm luôn, mà nhiều khi còn trật ruột. Còn cái này làm sao mà ra 7.000 tô mà quality nó 7.000 tô một ngày nha, mà quality nó phải the same, inevitable the same, taste the same, và cái quan trọng là cái net weight nó phải the same. Các bạn, 7.000 tô ở đây đó, mỗi một tô là nửa kilo nha. 7.000 tô là 3.500 kg. 3.500 kg tính ra là 3,5 tấn curry ngày hôm nay phải vô tô như thế này. Cái cà ri này đó anh thấy vậy nó còn đơn giản hơn cái phở. Cái phở bô này nó còn nhiều công đoạn nhiều hơn. Không, cái phở bô thì bây giờ như vậy. Cái phở bô thì để một chút xíu nữa mình sẽ đi xuống nhà máy, xong xuống lên rồi mình nhìn thấy mình nói cái phở bô. Nhưng mà ngày hôm nay nè, sau khi đi cái curry xong rồi đó, thì có một số những cái thắc mắc mà hồi nãy ở dưới nhà máy mình đi mình xem đó, mình có hỏi nhưng mà nó chưa rõ lắm, là cái này nó đã chuẩn bị ngày hôm qua rồi. Dạ vâng. Cái công đoạn của nếu mà mình thông thường mà mình làm nhà máy mà mình làm ở nhà đó thì mình nấu ra một nồi cà ri gà, tiếng Việt Nam gọi là cà ri gà, mình nấu mình bỏ vô hết xong á thì vô máy không được, nó không có làm được. Lý do tại sao vô máy không được? Nó thì mình cũng múc ra từng tô mình vô thôi. Nó rất là phức tạp, thành ra cái quá trình đi ra tụi này phải tách rời ra tất cả các món. Nhưng mà khi tách rời về thì cái gia vị của từng cái sauce, từng cái khoai môn, từng cái gà, từng cái độ nóng khi nó sôi lên khác biệt nhau hết. Rồi nhưng mà khi mà nó rồi xong phải hạ cái nhiệt độ cho nó lạnh lại, tại lúc mình làm ở trong phòng lạnh thì mình phải bắt buộc phải dưới 40 độ. Thì đó là một cái quá trình rất là phức tạp để gom nó lại, mà khi bỏ vào microwave để cho khoai nó không bị nhừ quá và thịt thì nó cũng vừa đúng hết. Thì cũng là qua với công trình thí nghiệm của tụi này cũng mất rất là nhiều thời gian và nhiều lần để phải test tất cả những cái product để đưa tới cái quyết định cuối cùng là cái tô này nó hoàn chuẩn theo cái mong muốn của gia đình. Có nghĩa là như Tấn nói anh hiểu đó, là có nghĩa là mình phải nấu khoai môn riêng, phải nấu thịt gà riêng, phải nấu cái nước cà ri riêng, rồi phải làm cái nước sốt mà ớt với lại màu là phải riêng đó, phải riêng luôn. Tất cả những cái đó mình nấu riêng hết, rồi mình mới bỏ vô trong cái tô mình đóng lại. Mà cũng nhờ cái microwave đó, nó cũng là một thành phần cook ở cái final cook, một cái thành phần nấu cuối cùng để nó mới trở thành cái tô cà ri. Tính tới cái đó luôn. Bắt buộc, không có cái đó cũng chưa phải là nó. Tại vì anh biết không, nấu giống như khoai môn thì nó khó lắm. Anh ăn cà ri á, mà khoai môn á, khi anh nấu ra nó phải có cái nhựa, có cái nhựa trong cái nước thì anh ăn mới cảm thấy nó ngon. Nó vừa được nước ngon của cà ri mà nó lại có cái nhựa của khoai môn ăn mới thấy ngon. Còn nếu mà anh làm cà ri vô đây, nước ra đây,
hai cái nó không có quyện với nhau á, thì là anh không thấy ngon. Wow. Dạ, tụi em khe về Phải thử, phải thử. cái phẩm của món cà ri gà hoặc là món phở thì giống như quý vị đang ăn nấu tại nhà mới vừa nấu ra, thì mặc dầu nó nằm trong cái tủ đông, nhưng mà cái phẩm khi bước ra sau khi cái microwave xong á, chắc chắn là nó đạt được cái mức gần chuẩn luôn theo cái ý của quý vị. Thí dụ như bây giờ mình có thể mình so sánh đi, bây giờ mình không so sánh đâu xa ha, so sánh nhà hàng Kim Sơn của mình đi. Thí dụ như cái món cà ri gà của mình đi nè, nếu mình so sánh sau khi mình hâm microwave ra thì cái tô mà curry của mình á so với lại cái curry của Kim Sơn thì nó như thế nào? Nếu mà nhà của em thì em dám với hãng của em luôn thì em nói là hai cái nó bằng nhau thôi. Nó bằng nhau gì quality thật sự luôn. Nhưng mà nó khác cái chỗ đó là nếu anh ăn Kim Sơn buffet đó thì nó có da có xương. Còn cái này đó là chỉ thịt đen không. Trời sang luôn. Không da không xương. Không da để không xương. tránh tình trạng tại vì bán cho cái người tiêu thụ cuối cùng á, thì có nhiều cái vấn đề healthy. Người ta không có ăn da. Về những cái chuyện mà cái nhu cầu của người tiêu thụ cuối cùng, tụi này có phải đổi cái protein đó, đổi cái thành phần của cái đó là thành mà thật ra để bổ sung với Tấn đó không phải tự nhiên mình muốn đổi. Trước đó tụi em đã làm thử cả 1000 tô, vừa có da rồi bắt đầu mới survey. Quý vị anh chị thích ăn da hay là không da? Thấy không? Thì mostly là không da. Không da. Lý do là tại vì người ta không thích ăn có da, nó không có healthy. Đúng rồi. Mà mình người Việt mình người lớn tuổi sometimes muốn ăn da ăn xương. Cái đó là phần da, còn cái xương đó là không làm được là tại vì cái liability. Vì khi mình đâu biết đâu, mình chặt cục xương gà đi, nó có những cái mẻ nhỏ xương nằm trong mà người ta ăn, người ta mắc cổ một cái là chết mình. Đúng rồi. Mình thử ra làm thì nó cũng hơi khó. Phải bảo vệ cả cái... Mà nước sốt thì giống nhau 100%, giống như Tấn nói, là tại vì đầu bếp của cái đó là người nhà của mình, mà là từ làm từ Kim Sơn rồi đó tới giờ đây làm để ra sản phẩm thì không có cách gì khác được. Đúng rồi. Có nghĩa là cái khi bạn ăn ra thì cái taste á, cái màu sắc, cái taste là nó y chang luôn, giống luôn, không có khác gì hết. Dạ vâng. Mà mình chơi sang hơn, có nghĩa là mình lóc da lóc xương bỏ luôn. Mình thử ra là nó khác hơn Kim Sơn Bel là 2 điểm đó thôi, còn quality là giống nhau. Nhưng mà thực sự ra đó, cái này là lần đầu tiên mà Vân Sơn nhìn thấy là có lẽ đây là một trong những cái món curry bowl mà đầu tiên trên nước Mỹ, ít nhất là đầu tiên trên nước Mỹ. Thế giới thì mình không dám nói chắc là có hay không, nhưng mà cái curry bowl này là lần đầu tiên Vân Sơn thấy. Thì Vân Sơn không biết là có đúng đây là cái món đầu tiên mà mình có trên thị trường của nước Mỹ không? Món cà ri này là của người Việt Nam mình, cà ri gà của người Việt Nam mình. Bên Thái Lan hoặc là bên Indian food thì họ có những cái cà ri riêng của họ, nhưng mà có thể thuộc của mỗi cái quốc gia. Đây là theo tới mình nghĩ là đây là đầu tiên một cái tô cà ri gà của người Việt Nam mình, thì hình như tại nước Mỹ này là lần đầu tiên. Lần đầu tiên. Dạ thưa vâng. Sản phẩm lần đầu tiên. Dạ. Thực ra đó, hồi xưa giờ mỗi lần mà nghĩ tới ăn cà ri, một là mình đi đến những cái tiệm mà chuyên bán cà ri để mình ăn ha. Hai là mình ở nhà mình nấu. Mà thường ở những cái tiệm mà bán cà ri đó, ở trên những cái phố của Việt Nam mình đó, thì ít có tiệm nào chuyên bán cà ri. Dạ. Ít lắm. Ví dụ vô trong tiệm thì có nhiều khi có những chỗ nó bán cà ri gà hoặc là nó bán gà xào ớt để cà ri vô, thí dụ vậy thôi. Chứ mà cái tiệm mà chuyên bán cà ri thì nó hơi hiếm đối với cộng đồng Việt Nam mình. Đó, thành ra mỗi lần mà nghĩ tới ăn cà ri là nó cái gì đó nó hơi khó khăn. Đúng vậy. Hơi khó khăn, tại vì thành ra cái món cà ri cũng là một cái món mà người Việt Nam mình ít khi nào nấu. Thành ra cũng nấu đó ít khi nào mà nó đạt được cái chuẩn nó ngon. Nhưng mà bây giờ là ăn cà ri là không cần anytime, anywhere. Không cần phải đi đâu hết, chỉ cần mở tủ lạnh kiếm má mala kiếm má của anh em mình ra Dạ đúng rồi. là bắt đầu mình đem ra 5 phút sau bỏ vô microwave là đem ra tuyệt vời. Mà nó sướng cái cà ri gà này đó là anh ăn với cơm cũng được, anh ăn với mì cũng được, anh ăn với bún cũng được, anh ăn bánh mì cũng được. Thành thử ra em ăn cà ri hoài tối vậy có bữa ăn bánh mì, có bữa ăn mì, có bữa ăn bún, nãy mới ăn bún ăn với bún.
Thành thử nó dễ ăn, nó một món mà mình có thể mình có thể ăn được nhiều loại khác nhau. Chút nữa cho ăn thử được không? Anytime. Chút nữa thử ha. Chút nữa Phụng Sơn sẽ thử món cà ri này để xem có ngon hay không. Nhìn thì rất là ngon rồi đó. Nhưng mà giờ trước khi thử Phụng Sơn sẽ hỏi thêm một số vấn đề nữa. Bây giờ nếu mà ngoài những cái người tiêu dùng bình thường ra thì thí dụ những cái nhà hàng hay là những cái chỗ mà anh Sơn thấy là những cái chỗ mà nó bán nó đều là coffee shop chẳng hạn, nó có bán những cái món ăn sáng nhẹ nhẹ đó, thì họ muốn mua đi về để họ bán lẻ lại đó thì họ có mua được không? Thật ra em đã có làm bán rồi cho một số nhà hàng ở tiểu bang khác, nhưng mà không phải vô hộp giống vậy, là họ mua một cái số lượng lớn, em vô cái bịch lớn hơn, thì về họ chỉ đổ ra rồi họ bán trong ngày. Thí dụ một bịch như vậy đó là họ có thể bán được 10 tô, 10 tô. Có nghĩa là một bịch gì đó phải gấp nó sẽ rẻ tiền, nó sẽ rẻ tiền hơn, lý do là không tốn tiền hộp, bao bì, không tốn tiền hộp, không tốn tiền tô, mà họ có thể là họ giống như là về họ kho ra họ nấu là họ bán thôi. Coi như là trong bịch lớn cắt ra bỏ vô nồi hâm nóng lại nấu. Thì giống như là không phải cà ri không mà phở tụi em cũng vậy, là tụi em cũng bán cho những nhà hàng khác ở tiểu bang khác, là họ về họ chỉ cắt bịch phở ra châm nước lạnh vô rồi thành nồi phở để họ bán thôi, cho nhà hàng. Đúng. Thì tụi em ở đây là hai loại, một cái là cho chợ, một cái cho nhà hàng. Nếu như mà mở cái nhà hàng hay là mở cái coffee shop thì ở Mamala của mình có bao nhiêu món mình có thể mình bỏ vào trong cái menu của cái nhà hàng đó hoặc là cái tiệm đó được? Ok, nếu anh mở cái nhà hàng nhỏ ai cũng có bán phở gì phải không? Phở, bún thịt nướng phải không? bún thịt nướng, em có thịt nướng, là ướp sẵn. Anh muốn ướp sẵn cũng có, muốn nướng sẵn cũng có luôn, nướng sẵn cũng có, hoặc là sống anh về nướng cũng có được. Rồi anh muốn bán mà bún bò Huế phải không? Bún bò Huế mua một bịch về, pha nước lạnh vô thành nồi bún bò Huế. Anh muốn bán phở gà cũng giống vậy, có luôn. Hủ tiếu cũng giống vậy. Hủ tiếu mai mốt sắp sửa ra hủ tiếu luôn, hủ tiếu Nam Giang luôn. Đó, thành thử ra khi anh mở cái nhà hàng á là tụi em cung cấp đầy đủ hết đồ. Ít nhất là phải 10 món, đúng không? Ít nhất là phải 10 món cho menu, có 10 món tiện còn lợi. Đó. Thật ra các bạn nhớ nha, các bạn là muốn mở cái nhà hàng, hai bạn trẻ có ý đồ kinh doanh ha, các bạn mà có những cái platform mà marketing mà tốt đó, là các bạn chỉ cần các bạn quảng cáo cái tiệm của các bạn thôi, các bạn không cần phải mướn một người chef cook. Chef cook đã có Mamala, đã có má của tôi lo. Các bạn được chef cook của nhà hàng Kim Sơn gửi đến tận cơ sở của các bạn chỉ cần mở ra đem ra bán, các bạn chỉ cần quảng cáo thôi. Phần còn lại chỉ là phần quảng cáo để đem khách hàng đến thôi. Còn cái phẩm, cái chất là tất cả mọi thứ là ngon bảo đảm như là Kim Sơn luôn. Thì trở lại cái bô, thì có một số nhà hàng nhỏ giống như họ không có làm được cái nhà bếp mà có cái hút hoặc là ga bằng điện, thì giống như là họ chỉ muốn bán hâm ra bán thì họ đơ cái này, thì họ đút vô tô, đút vô microwave, họ làm xong, họ bỏ miếng bò viên hay là dĩa rau vậy đó, họ đem ra họ bán bình thường, thì cũng giống như nhau. Các bạn, cái tô curry bowl này đó, cái chicken curry này đó, như là Tấn với lại Trí mới vừa nói ra đó, là nó mới chỉ có ra thị trường chưa được 1 tháng, mà hầu như ở những tiểu bang nào mà có người Việt Nam đó là nó đã đến nơi rồi. Tuy nhiên là có những tiểu bang nó chưa tới được ha, và tuy nhiên là có những tiểu bang nó đến chợ này nhưng mà nó chưa đến chợ kia, đúng không? Thành ra bây giờ các bạn ha, Vân Sơn nói các bạn là các bạn mà muốn thưởng thức cái curry này đó thì các bạn phải làm sao? Các bạn đi vào chợ, các bạn đến cái khu hàng mà những cái tủ lạnh mà để hàng frozen đó, để hàng đông lạnh đó, các bạn tìm coi có má của tôi trong đó không. Đó, các bạn nhìn cái hình của má tôi ha, là các bạn nhìn nếu mà có cái hình này rồi đó mà không thấy cái tô cà ri của má tôi nấu đó thì các bạn ra hỏi nhân viên chợ, hoặc là hỏi ông chủ chợ là hỏi cái tô cà ri của má Dân Sơn nấu ở đâu. Các bạn sẽ thưởng thức tô cà ri rất là ngon. Tô cà ri từ nhà hàng Kim Sơn mà chạy đến chợ và chạy về nhà các bạn. Hồi nãy ở dưới nhà máy đó thì mình đi ngang
cái line đó, đi xuyên qua cái line mình thấy tất cả những cái nguyên liệu đó, từ cái khoai môn cho tới cái thịt, cho tới cái nước curry, rồi qua những cái nước sốt, nước điều, rồi nước ớt này nọ, tất cả nó tạo cái màu và nó tạo cái hương vị rất là thơm luôn. Nhìn cái hình ở đây đó, với là nhìn cái hồi nãy đó không khác gì mấy. Mình nhìn nó thấy đẹp, mình ngửi thấy nó thơm, nhưng mà mình ăn nó ngon không? Bảo đảm. Chắc không. Tại anh nói Kim Sơn Bel Air đã có cà ri ngon thì cái này nó giống như nãy anh nói. Hồi nãy giờ là nhìn với hửi không à, vừa ăn. Giờ mình thử được không? Được chứ? Được. Hôm nay mình thử được không? Được chứ? Trời, nói chứ vô nhà máy mà ăn nhiều lại không được đúng không? Đúng rồi. Mà nhất là nhà máy của má tôi nữa. Đây, ui trời, ui trời. Oh man. Nó còn lạnh ngắt luôn ha. Đây là hồi nãy giờ mình lấy ra ngoài, mình để ở ngoài rồi nè, bắt đầu là nó xả đông được một chút rồi, nhưng mà nó còn lạnh lắm luôn. Lạnh như vậy mình ăn cũng được đúng không? Nhưng ai mà ăn cà ri lạnh? Đúng rồi. Giờ mình hâm lên mình ăn ha. Yeah. Cái tô curry này đó là cách đây á, là khoảng chừng nửa tiếng đồng hồ là nó đông đá. Nhưng mà nãy giờ để ở đây nè, đó, ngồi ở đây nè, anh em của tụi tôi là đang nóng lòng để mà thử nó. Thành ra cái sức nóng nó làm cho nó tan chảy ra rồi. Hiện nay đó là nó vẫn còn rất lạnh nha, nó lạnh lắm luôn, nó lạnh như nước đá luôn đó, nhưng mà nó đã tan rồi nè, các bạn này nhìn thấy nè, nó màu đẹp chưa? Ở nhà đó khi mình về mình trước khi ăn á, mình có cần phải để tan ra gì không? Dạ không. Đông đá bỏ thẳng vô luôn. Nấu bao nhiêu phút? Thông thường để 8 phút, nhưng mà tùy theo mình có thể là khoảng tùy theo microwave thì nó khoảng từ 6-7 phút 8 phút. Tại vì nó quay 7-8 phút là nó sẽ sôi lên, thì nó làm cho cái khoai nó cũng mềm hơn chút, cái gà nó cũng mềm hơn chút, thì nó quyện lại với nhau. Ok các bạn, bây giờ Vân Sơn xin phép các bạn là Vân Sơn xin tạm kết cái đoạn này khoảng chừng 5-7 phút để Vân Sơn đi hâm cái tô này lên ha. Hay là vậy đi, Vân Sơn cầm cái tô này Vân Sơn đi hâm lên, xong xuôi Vân Sơn cái đem ở đây ăn thử cho các bạn coi nha. Ok không? Được ha? Rồi, ok. Thấy sao? Dộm gì? Đừng của tôi trong nồi. Có chừng phỏng á, nóng á. Đừng của tôi. Không giờ có dây. Rồi bốc khói luôn nè. Ui chà. Ui chà. Chết rồi. Chết rồi. Anh thấy nhiều thịt với nhiều khoai môn không? Ông giờ ngó đồ của tôi hoài. Ông giờ ngó đồ của tôi hoài à. Các bạn ơi. Thấy bốc khói không anh? Trời ơi các bạn ơi. Phải chết rồi. Ôi trời ơi. Các bạn có thấy được cái màu nó đẹp không? Quá đẹp phải không? Cái tô curry mà có cái màu gì là tuyệt vời, đúng không? Chắc chắn các bạn thấy cái màu nó đẹp. Nhưng mà Vân Sơn chắc chắn một điều là các bạn không ngửi được cái mùi thơm của nó như Vân Sơn đang ngửi bây giờ. Thơm đã lắm. Tới giờ biết tại sao mà Trí nó ôm cái tô curry nó ngủ. My dream come true mà. Nó thơm mà nó đẹp nữa. Nó đi nha. Yeah. Nó thơm mà nó đẹp mà nó ngon không? Bảo đảm. Chắc không? Bảo đảm anh. Ok. Tại vì đối với Mamala Kitchen mà ra một cái sản phẩm gì mới đó là tụi này chú trọng về cái quality nhiều lắm. Tại mình là dân nhà hàng đó anh, mình thấy là mình phải chú trọng về quality. Nói thiệt em nói vậy anh không nghe được cái gì luôn á. Anh tập trung hết vô đây là tinh thần tất cả tinh thần này ha, hay là tất cả mọi cái gì đó của anh tập trung vô đây. Man, nó thơm mùi cà ri mà nó nghe mùi nước dừa luôn. Dạ. Thực sự mà nói như thế này nè, nếu mà nói cách đây khoảng chừng 10 phút trước, đây là cái tô curry mà nó đậm đà là không ai tin. Nè, nhìn nè, ha. Nó như là mình mới nấu ra luôn.
như là mình mới nấu ra được. Em nói thiệt anh nè, anh ăn vậy đó anh có cảm thấy là đồ đông đá không? Em mà nói hồi nãy là đồ đông đá là em nói láo. Tại vì sản phẩm không tin được các bạn, không tin được cách đây 10 phút nó là đông đá, không có tin được. Nó ngon, nó tươi giống như mình mới nấu trong nồi ra luôn. Lý do là tại vì đồ của em là không có chất bảo quản. Không có chất bảo quản. Không có chất bảo quản. Khi nãy ở dưới like đó là mình không có gì bảo quản, không có đồ này là sản phẩm em là không có chất bảo quản. Mamala Kitchen product là không có chất bảo quản. Hoàn toàn không có chất bảo quản. Wow, hèn chi. Nhưng mà tại sao người ta để chất bảo quản đó để làm gì? Tại vì đồ frozen á là anh không cần phải chất bảo quản. Không cần phải bảo quản. Không cần cái chất khi đó, anh cái hóa chất nằm đó. shelf life, nằm trên kệ đó, đồ khô á thì có chất bảo quản. Mà khi cái đồ mà nằm trong lon, nằm trong keo mà để đồ khô thì ăn cái quality không cách gì tới giống như đồ frozen. Mà khi anh ăn đồ frozen rồi thì anh không biết nó là frozen. Cái này là khoai môn đúng không? Đúng vâng. Nó bùi ha, nó không có bở và mình còn nhai được và nó nghe được cái vị béo của nó không phải nó bở rẹt ra ha. Thịt gà ngon, nước cà ri ngon, khoai môn ngon, nói chung cái tô này ngon. Cái tô mà em khui ra nè, em cho anh ăn thử này nó ngon nè, nhưng mà những cái tô này và những cái tô trong kia nó có giống nhau. Vâng, thì cái thông thường thì cái sốt tụi em làm riêng, cái gà tụi em đã làm một bộ phận riêng của nó, thành ra cái khoai cũng đã được nấu theo từng cái batch, tức là từng cái đợt riêng của từng món khác nhau và ướp khác nhau cho mỗi thứ. Thành ra khi mà hòa với nhau hết là các cái này á, thì chắc chắn gần như là 99% là nó hoàn toàn sẽ là chuẩn giống với nhau hết. Khó mà không coi như là em nói là cái tô này và 7.000 cái tô mình mới ra vâng. là nó giống nhau 99.9%. Yes. Chứ không thể nào mà sai. Để bổ sung Tấn đó là tại vì thí dụ như gà thì anh nói mình ướp là mấy cả ngàn pound gà thì mình phải chia ra nhiều lần ướp, nhưng mà mình có công thức ướp bao nhiêu pound gà, bao nhiêu gia vị thì nó không thể nào khác được. Khoai môn cũng giống vậy, khi anh lấy ra bao nhiêu, thí dụ 100 pound khoai môn thì 100 pound bao nhiêu gia vị, bao nhiêu đều giống nhau hết. Thành thử ra không cách gì. Còn nước thì là đã nấu là nguyên cái 300 gallon mà 10 cái giống vậy thì thấy không, thì là công thức coi như là nó phải có công thức giống nhau hết thì coi như là nó không có gì khác. Sự sai biệt kể như gần như không có. Thì hồi nãy anh thấy trong cái nhà máy đó anh thấy hai cái vòi nước nó bắn xuống không? Thì cái số lượng nước cũng giống nhau chung. 7.000 tô sẽ 7.000 tô giống nhau, một cái nước cốt nó xuống cũng giống nhau luôn, chứ không có cái ít cái nhiều. Hồi nãy anh có hỏi em tại sao không trộn chung hai cái lại rồi bắn cho một lượt cho nó lẹ. Đúng rồi. Không được là tại vì cái dầu nó sẽ nổi lên trên. Khi mình bắn xuống thì nó không có đều cho mỗi tô, chỉ có cách này là mỗi tô nó đều nhau hết. Dầu cho 5.000 tô 7.000 tô nó cũng đều nhau hết. Quá ngon luôn. Thực sự mà nói đó thì phải nói gì nè các bạn, phải nói là các bạn phải ra những cái ngôi chợ ở gần nơi các bạn cư ngụ ha. Các bạn phải đến những cái tủ lạnh mà để những cái hạt đông đá, tìm cái sản phẩm của má của tôi, okay. Xong rồi các bạn phải tìm được cái tô cà ri mà của Mamala Kitchen, nó tuyệt vời. Thực sự á, mình nói như thế này nè, mình nói nó là cái tô cà ri ngon nhất của Vân Sơn ăn từ trước giờ thì nó không phải là vậy. Tại vì Vân Sơn đã từng ăn nhiều loại cà ri, ví dụ cà ri của Thái Lan nó khác, cà ri của Ấn Độ nó khác, cà ri của những nước khác nó có khác, nhưng mà cái cà ri mà của Việt Nam mình là cái cà ri này, cà ri là đặc sản của miền Tây nè. Đúng vậy. Đúng. Cái này là tại sao mà nó đặc sản miền Tây? Thứ nhất là nó có nước dừa. Đúng. Cà ri của Việt Nam mình đó là cái cà ri này đó là mình ăn gì? Mình ăn với lại bún nè. Bún. Mình ăn với mì nè. Mì, cơm. Mình ăn với lại cơm nè. Bánh mì nè.
Coi như cái cà ri này là mình ăn bất cứ cái gì cũng được. Thực sự mà nói đó, Vân Sơn nói lại là không phải là mình nói đây là cái tô cà ri mà ngon nhất Vân Sơn ăn từ trước đến giờ. Mình nói vậy thì nó hơi quá đáng. Nhưng mà thực sự các bạn hãy tưởng tượng đi, 11 giờ đêm các bạn đi chơi về ha, đang đói bụng, mở tủ lạnh lấy má của tôi ra 10 phút sau chúng ta có một cái tô cà ri như vậy, thì đây là cái tô cà ri tuyệt vời nhất trên thế giới mà chúng ta có, đúng không? Nó tiện lợi vô cùng, không cần chúng ta phải nấu mấy tiếng đồng hồ để có một cái tô cà ri ngon như vậy. Bây giờ nè các bạn coi nè ha, nó nhỏ gọn để vô tủ lạnh đó, khi nào cần nha cà ri móc ra, xé cái hộp ra, bỏ vô microwave 5 phút, 7 phút, thậm chí 10 phút lấy ra có cái tô cà ri như thế này. Còn gì nữa, còn gì nữa mà nói. Để bổ sung cho anh, không phải là ăn giấc tối không đâu, nó tiện cái chỗ đó là khi anh đi làm ở đây thì giờ là quý báu. Nhiều khi có những người đi làm mà họ không đi ra ngoài được, chỉ ngồi một chỗ ăn thôi. Em có những người bạn là nhiều khi ăn ngồi một chỗ ăn thôi à. Thì cái này đem trước khi đi làm, mang sáng mang vô để đó, tới giờ trưa đút cho microwave lấy ra ăn, khỏi order hàng, khỏi gì hết trơn luôn. Các bạn, 7,95 đồng là mắc nhất giá hiện tại bây giờ. Chúng ta có nửa kilo curry gà chúng ta ăn. Mà nửa kilo này đó là không phải là chúng ta cần phải nấu nướng gì lâu lắc ha, để trong tủ lạnh bất cứ giờ phút nào ăn lấy ra. Giống như hồi nãy Trí hay Tấn mới nói là không phải là chỉ ăn ban đêm lúc 11 giờ, nãy giờ ban đêm. Hồi nãy Vân Sơn tưởng tượng này thế này, tại Vân Sơn hay ăn đêm lắm. Biết sao? Tại Vân Sơn thức khuya, Vân Sơn hay làm những cái video hoặc là viết kịch bản đó, 11, 12 giờ nó đói bụng. Mà nhiều khi mở tủ lạnh ra kiếm gì ăn mà mắc công, ví dụ như mình phải nấu cơm, mình phải nấu này nấu kia rồi mắc công, hay là nhiều lục gói mì gói ra ăn thì mì gói ăn hoài nó cũng nóng, nó cũng này kia ha. Mà nếu như 11 giờ đêm mà mở tủ lạnh ra thấy má của tôi nấu tô cà ri này, trời ơi, nó là đệ nhất thiên hạ. Trong giờ phút đó nó không có gì bằng hết, đúng không? Nhưng mà Trí mới nói một cái nữa rất hay là không phải là chỉ ăn lúc 11 giờ đêm không, mà chúng ta ăn bất cứ lúc nào. Nhất là những người chúng ta đi làm. Vân Sơn nhớ hồi lúc Vân Sơn mới về qua Mỹ đó ha, sáng bà xã Vân Sơn mới thức dậy sớm đó, lo một cái cà mên cơm, trong đó là có cơm nè, có thức ăn đồ nấu tối qua nữa, hay là nấu dư thêm một xíu để mà sáng bỏ vô cái đó xách đi làm. Thì lúc đó ước chi có cái này, như là chỉ nói sáng đem cái hộp này theo, vợ tôi chỉ cần móc cái hộp này thảy vô trong cái phát, bóc ổ mì quăng vô nữa, móc cái cơm quăng vô nữa rồi đi làm đi anh. Không là tôi đi làm, còn cái nó sướng còn hơn hả gì luôn á. Nó rất là đúng tiện, không? rất là tiện anh. Nó tiện lợi vô cùng luôn. Có nghĩa là như thế này nè các bạn, cái này đó thì mình nói nó là tuyệt vời nhất thiên hạ thì không phải, nhưng mà nó là tiện lợi nhất thiên hạ. Nó tiện lợi, chúng ta có thể ăn một cái cà ri bất cứ lúc nào chúng ta thích ha, sáng trưa chiều tối, bất cứ lúc nào, bất cứ khi nào, bất cứ chỗ nào nha. Ví dụ chúng ta có đi travel, đi những camping, cái trip, đi camping, mình không có tủ lạnh, mình mình bỏ vô trong mấy cái cooler ha, mấy cái thùng đá mà để bia đó, mấy cooler đó bỏ vô đó, bắt đầu cái nước đá thảy dưới, cái này bỏ vô còn tuần lễ nó không hư. Đúng rồi, đúng không? Tuần lễ nó giữ lạnh gì hoài nó không hư đâu. Ăn khi nào móc cái đó ăn, sướng không? Quá sướng luôn. Đó, thành ra các bạn cứ nghĩ xem, chỉ có 8 đồng thôi. Chỉ có 8 đồng thôi. Cái hamburger giờ nhiêu hả? Hamburger giờ là 8 đồng. Combo nha, combo bây giờ là 8 đồng là ít nhất. Nếu mà vô phi trường combo phải 12 đồng. Đúng không? Thành ra ở đây chúng ta chỉ có 8 đồng thôi, chúng ta có nửa kilo cà ri mà ăn bất cứ lúc nào. Nó tiện lợi và đặc biệt là nó ngon nha, chứ không phải tiện lợi mà là dở nha. Nó tiện lợi mà nó ngon vô cùng luôn, nói thiệt luôn. Ở dưới này có theo. Ngon lắm. Nói cho anh biết, suy nghĩ từ lúc mình suy nghĩ mình sẽ làm ra sản phẩm này đến bây giờ nó ra được thị trường rồi, mất bao nhiêu năm? Từ lúc mà suy nghĩ ra cái tô cho tới ra bây giờ 4 năm mấy. 4 năm mấy. Thật đâu, để chia sẻ anh tâm tình anh á, hồi xưa không tính ra đi không về đâu. Hồi xưa đó thí dụ tính làm phở thôi, nhưng mà không có thịt, mình nghĩ là phở mà không có thịt thì cũng giống như người ta thôi, thấy không? Thành thử ra là phải nghiên cứu làm sao phải có thịt, mà khi nghĩ tới có thịt rồi thì nó rất là khó khăn. Tại vì có thịt mà làm trong phòng nóng là không được, không? Giống như nãy Tấn nói thì nó mất nhiều thì giờ để mình phải suy nghĩ cách nào
một tô phở, một tô cà ri mà có thịt thì mất rất là nhiều thời gian. Mà nếu anh làm cà ri mà không có thịt lấy gì ăn? Đúng rồi. Thấy không? Mình thử rất là khó khăn. 4 năm trời hơn. 4 năm mới ra được sản phẩm như thế này. Tấn, Quý Trí nhắc lại chút xíu nha. Trong cái mà video vừa rồi đó, sau khi Vân Sơn đến đây, Vân Sơn thăm Kim Sơn rồi thăm nhà máy Mamala của mình á, khán giả ngoài kia khen Tấn Trí quá chừng luôn. Khen đẹp trai nè, tài ba nè, học giỏi nè, đau chữa nè, khiêm nhường nè, rồi thành công nè, mẫu người làm dễ dàng nhân việc, ví dụ vậy. Tấn với Trí có muốn nói gì với lại khán giả cũng như là khách hàng của mình ở ngoài kia không? Tấn cũng muốn là cảm ơn anh, cũng muốn nói với khách là quý khách là đây là những cái giấc mơ của gia đình của Trí và Tấn, cũng như là những cái niềm vui và hãnh diện khi tạo được những cái món ăn ngon, cuối cùng là cho cái quý khách để thưởng thức những cái món ăn của gia đình của tụi này. Đây là một cái niềm vui, rất là vui mà mình đạt được cái sự ủng hộ hiện giờ thì rất là nhiều ở khách Việt Nam tại hải ngoại này của mình. Thì một lời cảm ơn chân thành của tụi này gửi tới quý khách. Đối với Trí thì không biết nói gì hơn, cũng cảm ơn, nhưng mà đây là một, giống như nãy Tấn nói, đó là một cái niềm vui, một cái sự hãnh diện và là một giấc mơ đã thực hiện được trong vòng 4 năm qua. Nhưng mà cái khó khăn tới mình làm sao để quảng bá được cái này để cho được nhiều người biết hơn và thưởng thức những món ăn của Mamala, là từ Kim Sơn ra. Vì đối với gia đình Kim Sơn cũng như Mamala Kitchen đó là thì khi làm một món gì đó là nó phải có cái phẩm chất, là đối với gia đình mình là một cái tiên quyết đầu tiên. Cái ngon là cái tiên quyết, quality là cái tiên quyết, chứ không phải là làm kiếm tiền là một chuyện, nhưng mà khi làm ra mà nó không ngon là mình đã không muốn rồi. Mình phải tự mình ăn thấy ngon trước, tại vì mình trong nhà hàng mà, mình ăn thấy ngon trước rồi mình mới làm cái món ra để mình bán. Đúng rồi, mình phải ngon mình mới bán, mình mới kiếm tiền được. Chứ mình mà dở thì giờ này đâu có Kim Sơn đây. Đúng không? Có nghĩa là cái sản phẩm của mình làm ra, ý của Trí với Tấn nói đó, sản phẩm của mình làm ra là mình phải, không phải là mình chỉ làm ra sản phẩm không, mình bỏ tâm huyết của mình thôi. Đúng vậy anh. Mình bỏ cái niềm đam mê của mình vào trong đó được. Đúng không? Và như là Trí nói là cái máu của Trí với Tấn này là toàn là thức ăn không mà. Thành ra bây giờ là cắt ra là nào là cà ri nè ha, nước phở nè. Tại gia đình mình từ ở Việt Nam qua tới giờ là mở nhà hàng tên đường 168 ở Vĩnh Long rồi. Qua tới đảo cũng mở nhà hàng. Đúng không? Rồi qua tới đây đã mở là gần 40 năm nay rồi. Thì coi như là kêu làm gì lát không biết, nhưng mà nói về đồ ăn chắc chắn là sẽ được hiểu được nhiều và sẽ cố gắng làm những cái món ngon hơn. Đúng. Để cho phục vụ cho khách hàng. Đúng. Tấn Ý Trí giống như Vân Sơn vậy, gì kêu làm gì không biết làm, nhưng mà kêu leo sân khấu chọc cái gì cười thì Vân sẽ làm được. Đó thì là thực ra mà nói như thế này nè, hôm nay đến đây là vì cái thăm tình anh em, và đến đây vì cái yêu cầu của tất cả các bạn ở ngoài kia muốn ghé thăm Trí với Tấn cũng như thăm Mamala, một cái nơi mà các bạn đã yêu mến trong những cái phần video của Vân Sơn vừa qua ha. Thì đến đây đó thì nhân dịp này Vân Sơn muốn quảng cáo, mình nói quảng cáo thì nó hơi quá, Vân Sơn muốn quảng bá những cái món ăn mới, những cái sản phẩm mới của Tấn và Trí. Hai anh em đã bỏ rất là nhiều tâm huyết, rất là nhiều đam mê vào trong những sản phẩm như thế này. Và thực sự khi mình làm, mình bỏ cái tâm mình vào đó quý vị, thì nó rất là ngon luôn. Chứng minh một cái tô curry, cái tô curry đông đá hồi nãy cách đèn tiếng hồ đông đá mà bây giờ nó trở thành cái tô curry mà Vân Sơn ăn rất là ngon thực sự. Vân Sơn nghĩ không phải là chỉ dừng lại ở những sản phẩm này đâu, chúng ta tương lai còn có những sản phẩm mới hơn nữa, đúng không? Dạ vâng. Thì giống như trong dự định anh em đi bàn với nhau là đây là một bước đầu về cái bô cho cái tô để microwave. Đây là mới cái bước đầu, nhưng mà sẽ còn nhiều sản phẩm mới nữa, giống như là bún bò Quế hả Tấn hả? Bún bò Quế, bún bò có Quế thịt luôn. Có thịt, có bún, có rau. Anh ăn một tô bún bò Quế là nó giống như tô bún bò Quế ngoài chợ, ngoài tiệm, là cũng có thịt, cũng sẽ có chả lụa ở trong luôn, thấy không? Rồi tới mì Hoành Thánh, hủ tiếu Nam Giang, coi như là
cái gì mà mình giống như trong nhà hàng có, mình sẽ cố gắng chuyển nó qua thành bô để cho cái sự tiện lợi cho bà con, khỏi mai mốt khỏi phải giống như là mua về để đó qua ngày hôm sau mới xách đi ăn lên, hoặc nhiều khi không có thì giờ ăn tối thì đó, bún bò Huế là cái next one. Các bạn, tiện lợi ở đây không phải là chỉ hồi nãy giờ em tôi nói là chỉ thí dụ như là tối mình có thức ăn ngon mình ăn, hay là sáng mình mang mình đi làm, mà tiện lợi ở đây là mình thể mình ăn trưa được, mình ăn chiều được, thậm chí ở những cái party ha. Thí dụ như mình có những cái tiệc muốn nấu nồi cà ri, phải đi ra một chợ mua khoai môn, mua thịt gà về, phải làm, phải chặt, phải ướp, phải làm đủ thứ chuyện, nấu mấy tiếng đồng hồ mới ra được nồi cà ri. Ở đây chúng ta chỉ tốn 32 đồng thôi, 32 đồng ra lấy 4 hộp curry như thế này, đem về chúng ta có 2 kg curry gà ha. 4 hộp này mà để ra cái dĩa hột xoài ha, đó bự như nè, 4 để dùng dĩa vậy, rau quế rồi để mình cộng lên ha, hành ấy là sắc gì cái để lên đó, trời ơi nó vừa đẹp nó vừa ngon. Mà có 32 đồng thôi, bánh mì để dọc bên này ha, bún để dọc bên này bên này để đây để cục mì á, trời ơi còn gì nữa thấy không, chỉ có 32 đồng thôi đó. Quý vị thấy không, tiện lợi, rẻ mà tiện lợi nhưng mà ngon nha, chất lượng nha. Còn chờ gì nữa, các bạn mau ra những ngôi chợ gần nhà mình, vào trong những cái quầy đông lạnh kiếm má của tôi ha, kiếm cái tô cà ri của má tôi nấu về nhà đó quý vị ăn. Còn nếu mà quý vị mà ra ngoài cái quầy đông lạnh mà không thấy á, thì nhớ hỏi những nhân viên của chợ và hỏi những ông chủ chợ là cái tô cà ri của má Vân Sơn nấu ở đâu đó. Người ta sẽ chỉ cho quý vị liền nha. Tin Vân Sơn đi, nó ngon lắm. Cái tô cà ri này sẽ không làm quý vị thất vọng. Quý vị nào đó từng ăn curry thì quý vị sẽ thưởng thức được cái mùi curry mà của miền Tây chúng ta nấu như thế nào, thì cái tô curry này giống y chang như vậy. Quý vị nào đó từng ăn curry mà của nhà hàng Kim Sơn nấu như thế nào thì cái tô curry này sẽ giống y vậy. Còn quý vị nào mà chưa từng ăn curry đó, quý vị thử ăn cái curry này coi, quý vị sẽ ghiền, bảo đảm không làm thất vọng nha, chắc chắn 100% luôn. Bây giờ gì nè, chúng ta tạm quên cái tô curry này qua bên, được không? Tạm quên nó đi, chúng ta xuống nhà máy xem cái line mà nó làm phở này nè. Vâng. Cái line nó chạy ra như thế nào mà làm sao làm được cái tô phở bô. Phở hồi xưa giờ là phở to go thôi à, hay là phở gói, phở khô đem về xé ra ăn thôi, chứ làm sao mà có tô mà phở bô mà bỏ vô microwave ăn được như là phở tươi. Anh khi anh nhìn thấy rồi anh sẽ không thắc mắc. Tôi thắc mắc lắm. Tôi thắc mắc lắm, mà tôi thắc mắc là khán giả ngoài kia, anh em ngoài kia, các bạn ngoài kia cũng thắc mắc y như tôi vậy. Ở đây giờ Tấn với Trí cho anh Vân Sơn với khán giả đi xem cái live đó được không? Dạ được. Vâng ạ. Dạ. Rồi, mình đi ha. Rồi, mời các bạn xem Vân Sơn.
giờ em? 12 đồng hả? Anh làm lát chiên nữa nha. Thử nha. Đạp nè. Đạp xuống. Đó. 2 cái. 3 cái. Vô nè. Vô nè. Để sát vào trong luôn. Rồi, bước ra. Rồi, bước ra nữa là